Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ Sáu, ngày 6 tháng 3 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Vì sao tự nhiên đổ gục và thực trạng đất nước ra sao. Trước các diễn biến ngày càng lan rộng của loại virus corona chủng mới trên thế giới, câu hỏi mà người dân cần biết đó là tự cách ly thế nào cho đúng cách. Một câu hỏi được đặt ra là các công ty có nên thay đổi chính sách dùng chung bàn làm việc không? Đây là một người tên là Philip Glockler đã hỏi. Và nguy cơ mất vệ sinh do dùng chung bàn làm việc, một chỗ ngồi có nhiều người sử dụng có thể tạo ra những điều kiện thuận lợi khiến vi khuẩn do virus lây lan. Tự cách ly có nghĩa là bạn phải ở trong nhà 14 ngày, không đi làm, đi học hay tới các địa điểm công cộng khác và tránh dùng giao thông công cộng hoặc xe taxi. Bạn cũng phải ở riêng, tách khỏi các thành viên khác trong gia đình. Đây là bản tổng hợp tình hình dịch cúm virus corona COVID-19 tính tới 16 giờ ngày 5 tháng 3 năm 2020, cho thấy Hàn Quốc đã có hơn 6.088 ca lây nhiễm. Đến Italy, Ý là 3.083 ca. Tuy nhiên, tin cập nhật mới nhất cho thấy Iran đã vượt qua Italy với 3.513 ca nhiễm và 107 ca tử vong, thay vì chỉ có 2.922 ca lây nhiễm như trên bảng tổng hợp này đã ghi. Virus corona mới này được cho là lây nhiễm qua hạt nước bọt bắn ra khi người nhiễm bệnh ho hay hắt hơi, sổ mũi và qua bề mặt có dính virus. Các chuyên gia tin rằng virus corona có thể sống trên các bề mặt vài giờ, thậm chí có thể là vài ngày. Nếu có thể thì bạn hãy giữ mặt bàn, bàn phím, máy tính và điện thoại sạch sẽ bằng cách dùng khăn diệt khuẩn lau chùi cẩn thận. Tuy nhiên, vẫn chưa có tư vấn chính thức nào từ các chuyên gia y tế hay chính phủ, theo đó khuyên bước đi nào là cần thiết hoặc nên làm. Câu hỏi tiếp theo, nếu áp dụng biện pháp tự cách ly thì cần phải làm gì? Đây là một người tên là Alan K đã hỏi. Và trả lời, bạn có thể cần phải tự cách ly nếu như bạn đang chờ kết quả xét nghiệm virus corona và có tiếp xúc gần gũi với người được xác nhận là đã nhiễm virus corona và vừa trở về từ những nơi nhiễm virus corona. Và câu hỏi được đặt tiếp theo là vấn đề bảo hiểm sẽ như thế nào nếu như bạn bị cách ly, kiểm dịch trong thời gian đi nghỉ ở nước ngoài. Bà Dahl, Hiệp hội Bảo hiểm Anh Quốc đã nói rằng điều này tùy thuộc vào kiểu đi nghỉ mà bạn đặt mua. Nếu bạn bị cách ly để kiểm dịch thì trong khi đi nghỉ thì bạn trước tiên nên liên hệ với công ty mà bạn đã đặt mua gói kỳ nghỉ để hỏi xem họ nên tư vấn cho bạn phải làm gì. Đây là hình ảnh một người nói rằng ngôi đền thiêng có thể chứa virus corona. Bởi vậy tôi sẽ liếm đền thờ này để loại bỏ loại virus và để các bạn có thể đến viếng thăm nó. Đây là hình ảnh một người đàn ông Iran này nói và sau đó liếm ngôi đền thiêng ở Om. Và đây là hình ảnh rất nguy hiểm vì tại Iran cũng đang lây nhiễm một cách rất nhanh chóng và những ngôi đền này cũng không loại trừ trường hợp bị như vậy. Và tư vấn tiếp theo là hãy nhờ trợ giúp nếu bạn cần thực phẩm, các đồ dùng khác hoặc thuốc men. Bạn có thể yêu cầu người khác đem các món đồ đến cửa nhà nhưng bạn không được tiếp khách. Thậm chí bạn cần tránh tiếp xúc với các thú cưng, vật nuôi của mình như chó, mèo và các loại động vật khác nếu có thể. Và rửa tay sạch sẽ trước và sau khi chạm vào chúng. Hỏi tiếp theo, mẹ tôi nay đã 80 tuổi, thường đi lễ ở nhà thờ. Nên thế nào trong việc dùng ly thông công chung với mọi người? Một người tên là Joanna đã hỏi như vậy. Một số nhà thờ đã ra lời khuyên liên quan đến virus corona. Nhà thờ Anh giáo nói rằng không có khuyến cáo từ phía chính phủ về việc ngưng dùng chung các ly thông công. Tuy nhiên, giáo hội nói phép nhận bánh thánh khi miếng bánh thông công được nhúng vào rượu là việc không khuyến khích thực hiện bởi nó có thể khiến cho tình trạng lây nhiễm lan ra và có thể nguy hiểm đối với những người bị dị ứng với một số loại hóa chất nhất định. Cho tới khi virus corona bùng phát thì việc dùng chung ly thông công cũng không nguy hiểm gì hơn so với khi dùng ly vào mùa đông thông thường
lúc dịch cúm lan tràn. Và virus corona COVID-19 là loại siêu virus có đủ cả ngũ độc. Trong trả lời phỏng vấn của hãng thông tấn Deutsche của Đức vào hôm 22 tháng 2 năm 2020, nhà virus học nổi tiếng người Đức tên là Christian Drosten cũng cho biết ngay cả khi tất cả các tài nguyên có sẵn được sử dụng, rằng cuối cùng cũng không thể ngăn chặn được dịch bệnh lan rộng trên cả nước và trên khắp thế giới. Đây là hình ảnh về bản tin ngày 9 tháng 2 năm 2020 tại Hồng Kông. Có 9 trường hợp là thân nhân trong một gia đình cũng bị lây nhiễm sau bữa ăn lẩu và thịt nướng tại nhà hàng. Chính phủ nơi áp dụng lệnh cách ly kiểm dịch được trông đợi sẽ chi trả phí ăn ở. Nếu thời gian kiểm dịch kéo dài hơn thời gian lẽ ra là kỳ nghỉ của bạn, thì bạn cần liên hệ với công ty bảo hiểm du lịch của mình. Tùy thuộc vào gói bảo hiểm bạn mua, bạn có thể yêu cầu được chi trả toàn bộ các khoản bạn phải bỏ ra trong những ngày vượt quá đó. Nếu bạn mua gói kỳ nghỉ với một hãng có tham gia chương trình bảo hiểm du lịch hàng không, bạn sẽ được chi trả cho khoản tiền mua vé quay về. Câu hỏi tiếp theo, liệu những người từng bị viêm phổi sẽ có tác dụng triệu chứng nhẹ hơn khi nhiễm virus corona hay không? Trả lời, virus corona chủng mới trong một số ít trường hợp có thể dẫn tới viêm phổi, mà đáng chú ý nhất là những ai có tiền sử về bệnh phổi. Tuy nhiên, do đây là một biến thể mới của virus corona, cho nên không ai miễn nhiễm hết. Việc từng bị viêm phổi hay bị nhiễm virus corona ở dạng khác như SARS sẽ không giúp cho một người miễn dịch khỏi chủng virus corona mới này và chứng bệnh về phổi mà virus corona COVID-19 có thể gây ra. Tổ chức Y tế Thế giới nói có thể phải mất 18 tháng loại vaccine mới chống lại virus corona này mới có thể được áp dụng rộng rãi trên toàn cầu. 4 là nhiễm qua không khí. Virus corona COVID-19 có thể truyền nhiễm qua không khí. Khi chúng dính vào các hạt bụi nước bay trong không khí, dù có đeo khẩu trang thì công dụng bảo vệ cũng có hạn. Đây cũng là cách lây nhiễm của virus cảm mạo thịnh hành hoặc virus lao đã từng xảy ra. Đây là hình ảnh tại Saudi Arabia đã áp dụng lệnh cấm tạm thời đối với hoạt động hành hương đến các nhà thờ Hồi giáo ở Mecca và Medina giữa bối cảnh dịch COVID-19 lan rộng tại Trung Đông. Ông Drosten đã giải thích rằng người bị nhiễm virus corona mà không có triệu chứng hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ vẫn có thể lây nhiễm sang những người khác, khiến dịch bệnh lây lan khó lường. Ông Drosten cũng chỉ trích và trích dẫn kết quả tính toán bằng mô hình toán học của Cao đẳng Hoàng gia London cho biết trong số trường hợp nhiễm virus corona đã đến từ Trung Quốc thì có thể phát hiện được chỉ có khoảng 1/3 mà thôi. Vì vậy, ông cho rằng viêm phổi Vũ Hán thành đại dịch toàn cầu là không thể tránh được. Dựa trên các trường hợp đã được phát hiện, có thể thấy virus corona là một loại siêu virus mà tính độc hại ở mức hoàn hảo, tức là đủ cả ngũ độc. Thứ nhất, con đường lây nhiễm. Virus corona gần như bao quát toàn bộ các con đường truyền nhiễm của bệnh nhiễm ở người. Đó là một là nhiễm do tiếp xúc. Chỉ cần tiếp xúc với các vật phẩm của người bị nhiễm virus corona là có thể bị lây nhiễm. Hai là nhiễm qua đường tiêu hóa. Dùng chung dụng cụ ăn uống chung cũng sẽ lây nhiễm. Phân và nước tiểu của người bị nhiễm virus corona có thể là nguồn lây nhiễm tiếp tục lan rộng. Ba là nhiễm qua đường hô hấp, các bệnh như cảm, cúm, sởi. Và sau khi xâm nhập, virus corona có thể tấn công nhiều cơ quan của cơ thể con người. Dịch SARS cũng thường chỉ tấn công phổi và đường hô hấp của bệnh nhân, nhưng viêm phổi Vũ Hán không chỉ tấn công phổi mà còn tấn công cả hệ thần kinh. Đây là phát hiện rất mới do phía Trung Quốc vừa đưa công bố. Và nó tấn công tim, thận, hệ thống sinh sản hoặc các cơ quan khác. Điều này giải thích vì sao có những người bệnh nhân bất ngờ đổ gục và chết đột ngột trên đường. Đây là hình ảnh ở Việt Nam giờ có nhiều trường hợp đột tử, kể cả từ vùng dịch đều được báo chí nhanh chóng đăng tin là âm tính với virus corona. Đây là hình thành một công thức là đột tử và âm tính mà thôi.
Và điều tiếp theo là nhiễm qua đường máu, ví dụ như AIDS hoặc giang mai hoặc virus viêm gan B hoặc virus Ebola cũng đều là điều kiện có thể lây nhiễm loại virus này tiếp theo. Thời gian ủ bệnh của virus corona thông thường là khoảng 10 ngày, nhưng có trường hợp lên tới 14 ngày và trong một số trường hợp hiếm hoi có thể vượt quá 24 ngày hoặc lâu hơn. Bệnh nhân SARS không lây nhiễm cho người khác trong thời gian ủ bệnh, nhưng virus corona có thể lây nhiễm cho người khác ngay trong thời gian đang ủ bệnh và ngay cả khi không có triệu chứng vẫn có thể lây nhiễm. Có người bệnh nhân sau khi được chữa khỏi vẫn có thể mang virus và lây nhiễm tiếp tục cho những người khác ở xung quanh. Khó phát hiện. Có chuyên gia còn chỉ ra virus corona là loại virus xảo quyệt nhất. Trong thời gian ủ bệnh có thể trốn tránh tất cả các phương pháp kiểm tra mà hiện nay đang có. Thậm chí có khi nhiều lần kiểm tra vẫn không phát hiện được. Có người bị nhiễm trong giai đoạn ủ bệnh đã kiểm tra bằng nhiều phương pháp vẫn không thể phát hiện. Họ được xem là người bình thường, nhưng thực tế đã là một nguồn lây nhiễm, thậm chí siêu lây nhiễm. Và tiếp tục có những nguy hiểm được đưa ra khi loại virus này đang hoành hành trên khắp thế giới. Đây là hình ảnh trường quân sự Tiền Giang đựng dọn dẹp và làm khu cách ly virus corona. Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết riêng hệ thống quân đội đã có trên 60 điểm cách ly, được 30.000 người và hiện có hơn 10.000 người đang được cách ly tại những khu vực như vậy. Virus corona có khả năng lây nhiễm rất cao. Với hệ số lây nhiễm cơ bản hay còn gọi là Rate Null hoặc R0 ở ngưỡng từ 2,2 cho đến 3,5. Hệ số này thể hiện rằng mỗi người nhiễm bệnh có thể truyền virus cho tới 2,2 cho đến 3,5 người khác. Đến nay, so với virus Ebola và cúm gia cầm với tỷ lệ tử vong cao nhất, tức là tỷ lệ tử vong hơn 50%, thì tỷ lệ tử vong của virus corona dường như thấp hơn rất nhiều. Nhưng nhìn từ góc độ truyền bệnh, loại virus có tỷ lệ tử vong thấp hơn này có khả năng lây truyền mạnh hơn, khiến nhiều người bị nhiễm hơn. Nếu tỷ lệ tử vong cao, nguồn lây nhiễm sẽ giảm nhanh chóng do người nhiễm sớm bị thiệt mạng. Do virus corona lây nhanh, độc tính mạnh, vì vậy biện pháp quan trọng nhất để đề phòng chống bị virus corona là nâng cao khả năng tự miễn dịch, tức là sức đề kháng của cơ thể. Hiện rất nhiều người bị căng thẳng, nhưng tâm trạng căng thẳng, nóng nảy lại càng dễ gây ảnh hưởng không tốt cho sức đề kháng. Vì vậy, mỗi người cố gắng giữ tâm trạng lạc quan để góp phần nâng cao hiệu quả hệ thống miễn dịch cho cơ thể, qua đó nâng cao khả năng đẩy lùi loại dịch bệnh nguy hiểm này. Và riêng tại Việt Nam hiện nay, theo công bố trên truyền thông nhà nước, thì đã có hàng chục nghìn người đang bị cách ly trong các khu doanh trại quân đội và nhiều địa điểm khác. Nhiều ca tử vong đã xảy ra, nhưng nhà cầm quyền tại Hà Nội đều nói rằng âm tính với virus corona. Theo nguồn tin được lưu hành nội bộ tại Bộ Công an Việt Nam mà chúng tôi vừa nhận được, thì thực tế lây nhiễm virus corona đang diễn ra rất mạnh trên cả nước, đặc biệt là ở các tỉnh phía Bắc. Tình trạng che giấu thông tin vẫn sẽ được tiếp tục diễn ra nhằm tránh hoảng loạn trong dân chúng và có thể dẫn đến biến cố về chính trị. Các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay thứ Sáu, ngày 6 tháng 3 năm 2020. Các bạn hãy chia sẻ video này cho nhiều người biết và bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những bản tin mới nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa, và hẹn gặp lại các bạn vào bản tin lần tới.